Mô hình nuôi heo rừng lai hiệu quả lợi nhuận kinh tế cao. Mô hình nuôi heo rừng lai đang ngày càng được nhiều hộ nông dân tại Việt Nam áp dụng nhờ hiệu quả kinh tế cao và khả năng thích nghi tốt với điều kiện chăn nuôi địa phương. Dưới đây là trình bày chi tiết về mô hình này, từ đặc điểm, kỹ thuật nuôi đến lợi ích kinh tế mà nó mang lại. Đặc điểm của heo rừng lai. Heo rừng lai là kết quả của sự lai tạo giữa heo rừng đực và heo nái nhà, thường ở thế hệ F1, F2 hoặc cao hơn, F4, F5, nhằm giữ được những ưu điểm vượt trội của cả hai giống. Sức đề kháng cao, heo rừng lai ít mắc bệnh hơn heo nhà, chịu được điều kiện thời tiết khắc nghiệt. Chất lượng thịt tốt, thịt săn chắc, ít mỡ, nhiều nạc, thơm ngon, phù hợp với thị hiếu người tiêu dùng hiện nay, đặc biệt là vào các dịp lễ, Tết. Khả năng sinh sản khá, heo nái lai đẻ trung bình 2 lứa một năm, mỗi lứa từ 5 đến 10 con, tùy vào kỹ thuật chăm sóc. Chi phí thức ăn thấp, heo rừng lai có thể tận dụng nguồn thức ăn tự nhiên như rau, củ, quả, phụ phẩm nông nghiệp, giảm đáng kể chi phí đầu vào. Mô hình nuôi heo rừng lai hiệu quả. Có hai mô hình phổ biến hiện nay là nuôi bán hoang dã và nuôi nhốt kết hợp thả vườn. Tùy điều kiện kinh tế và địa phương, người nuôi có thể lựa chọn mô hình phù hợp. Mô hình nuôi bán hoang dã. Mô hình này tận dụng không gian tự nhiên, giảm chi phí chuồng trại và phù hợp với những vùng có đất rộng như vườn cây ăn trái, đồi thấp. Dưới đây là các bước thực hiện. Bước 1. Chuẩn bị khu vực nuôi. Chọn địa điểm, khu đất rộng từ 500 đến 2.000 m2, có cây xanh tạo bóng mát tự nhiên, vườn mít, xoài, vú sữa hoặc đồi thấp. Xây hàng rào, dùng lưới B40 hoặc tường gạch cao 1,5 đến 2 m, chắc chắn để heo không thoát ra ngoài. Cổng ra vào cần khóa chặt, dễ quản lý. Làm khu trú ẩn, dựng mái che bằng lá dừa, tôn hoặc tấm xi măng trên diện tích 20 đến 30% khu vực để heo tránh nắng mưa. Đảm bảo khu vực khô ráo, thoát nước tốt, độ dốc tự nhiên 2 đến 3%. Bước 2. Chọn và nhập giống. Tiêu chí chọn giống, heo con khỏe mạnh, 2 đến 3 tháng tuổi, nặng 5 đến 10 kg, lông mượt, mắt sáng, chân vững, không dị tật. Nguồn giống, mua từ các trại giống uy tín hoặc hộ nuôi có kinh nghiệm. Số lượng ban đầu, bắt đầu với 10 đến 20 con, tỷ lệ đực trên cái khoảng 1 đực 4 cái để phối giống sau này. Xử lý ban đầu, cách ly heo mới 7 đến 10 ngày, tắm bằng nước muối loãng, tiêm vaccine phòng bệnh, tả, lở mồm long móng. Bước 3. Quản lý thức ăn và chăm sóc. Nguồn thức ăn, 70% từ tự nhiên, rau muống, cỏ voi, chuối cây, khoai lang, bá đậu, thanh long hỏng. 30% bổ sung, cám gạo, ngô xay, muối khoáng hoặc đá liếm. Chế độ ăn, cho ăn 2 lần, một ngày, 7 giờ sáng và 4 giờ chiều, mỗi con trưởng thành ăn 2 đến 3 kg một ngày. Thức ăn thô xanh thái nhỏ, trộn đều với cám. Nước uống, đặt máng nước sạch quanh khu vực, thay nước hàng ngày. Bước 4. Theo dõi sức khỏe và sinh sản. Phòng bệnh, định kỳ phun khử trùng khu vực bằng vôi bột hoặc thuốc sát trùng, một lần, 1 tháng. Dùng lá khổ sâm, lá ổi nấu nước cho heo uống để phòng tiêu chảy. Quản lý sinh sản, khi heo cái đồng dục, thường 6 đến 8 tháng tuổi, ghép đôi với heo đực. Chuẩn bị ổ đẻ bằng rơm khô, nuôi riêng heo mang thai 1 tháng cuối. Chăm sóc heo con, giữ ấm, cho bú sữa mẹ 1 tháng, sau đó cai sữa và thả chung đàn. Bước 5. Thu hoạch và mở rộng, thời gian xuất bán, sau 8 đến 12 tháng, heo đạt 30 đến 40 kg con. Kiểm tra chất lượng, thịt săn chắc, ít mỡ, màu đỏ tươi. Mở rộng, dùng lợi nhuận tái đầu tư, tăng đàn hoặc cải thiện khu vực nuôi. Mô hình nuôi nhốt kết hợp thả vườn. Mô hình này phù hợp với hộ gia đình có diện tích hạn chế, kết hợp nuôi nhốt để tăng trọng nhanh và thả vườn để nâng cao chất lượng thịt. Dưới đây là các bước thực hiện. Bước 1. Xây dựng chuồng trại và khu thả vườn. Chuồng nhốt, diện tích 1 đến 1,5 m2, một con, 10 con cần 10 đến 15 m2. Kết cấu, nền xi măng hoặc đất nện, cao ráo, độ dốc 2 đến 3% để thoát nước. Mái lợp tôn, tường cao 1 đến 1,2 m, thông thoáng. Trang bị, máng ăn, máng uống cố định, dễ vệ sinh. Khu thả vựa, diện tích 50 đến 100 m2, rào lưới B40 hoặc tre cao 1,5 m. Có bóng cây hoặc mái che nhỏ, 10 đến 20 m2 để tránh nắng mưa. Bước 2. Chọn và nhập giống. Tiêu chí chọn giống, heo con 2 đến 3 tháng tuổi, 5 đến 10 kg, khỏe mạnh, không bệnh tật, ưu tiên giống F1 hoặc F2. Nguồn giống, mua từ trại giống hoặc hộ nuôi có giấy chứng nhận. Số lượng ban đầu, 10 đến 15 con, 1 đến 2 đực,
còn lại là cái. Xử lý ban đầu, cách ly 7 ngày, tắm nước muối, tiêm vaccine, tả, tụ huyết trùng. Bước 3, nuôi nhốt giai đoạn đầu, từ 30 đến 40 kg. Thức ăn, 50% cám công nghiệp, cám hỗn hợp cho heo thịt. Cộng 50% rau, củ, chuối, khoai, cỏ. Bổ sung premix vitamin hoặc muối khoáng để tăng trọng. Chế độ ăn, 3 lần, một ngày, 7 giờ, 12 giờ, 5 giờ, mỗi con ăn 1,5 đến 2 kg một ngày. Điều chỉnh lượng thức ăn theo độ tuổi và cân nặng. Chăm sóc, vệ sinh chuồng hàng ngày, phun khử trùng một lần, một tuần. Theo dõi sức khỏe, xử lý kịp thời nếu heo bỏ ăn hoặc tiêu chảy. Bước 4, thả vườn giai đoạn cuối, 1 đến 2 tháng trước xuất bán. Chuyển heo, khi đạt 30 đến 40 kg, sau 6 đến 8 tháng, thả ra khu vườn đã chuẩn bị. Thức ăn, chuyển sang 70 đến 80% thức ăn thô xanh, rau, cỏ, chuối. Cộng 20 đến 30% cám gạo, ngô. Mục tiêu, giảm mỡ, tăng độ săn chắc của thịt. Quản lý, cho heo vận động tự do, kiểm tra hàng rào thường xuyên. Đảm bảo nước uống sạch, tránh ô nhiễm khu vực. Bước 5, thu hoạch và phát triển đàn. Thời gian xuất bán, sau 8 đến 10 tháng, heo đạt 35 đến 45 kg, một con. Chất lượng thịt, thịt thơm, ít mỡ, phù hợp làm đặc sản. Sinh sản, tách heo cái khỏe mạnh để làm giống, phối với heo đực trong đàn. Mở rộng, tăng quy mô chuồng trại hoặc đầu tư thêm khu thả vườn nếu có điều kiện. So sánh và lưu ý chung. Mô hình bán hoang dã, tiết kiệm chi phí thức ăn, phù hợp với vùng đất rộng, nhưng khó kiểm soát sinh sản và dịch bệnh. Mô hình nhốt kết hợp thả vườn, dễ quản lý, chất lượng thịt tốt, nhưng chi phí đầu tư ban đầu cao hơn. Lưu ý, đảm bảo nguồn nước sạch, tránh dịch bệnh lây lan. Kết nối với thương lái hoặc nhà hàng trước khi xuất bán để đảm bảo đầu ra. Ghi chép chi tiết chi phí và doanh thu để đánh giá hiệu quả. 3. Kỹ thuật nuôi heo rừng lai hiệu quả. Để đạt lợi nhuận cao, người nuôi cần chú ý các yếu tố sau: chọn giống, chọn heo khỏe mạnh, lông mượt, mắt sáng, cân đối, từ các cơ sở uy tín. Giá giống thường dao động 200.000 đến 300.000 đồng 1 kg. Chuồng trại, thông thoáng, cao trên 2,5 mét, nền đất tự nhiên có độ dốc 2 đến 3% để thoát nước. Có mái che, tránh gió lùa và mưa tạt. Với heo nái, cần làm ổ úm cho heo con khi sinh. Thức ăn, 50 đến 70% là rau, củ, quả, gồm chuối, khoai, cỏ voi, bá đậu, thanh long. 30 đến 50% là cám gạo, ngô, bổ sung đá liếm hoặc muối khoáng. Cho ăn 2 lần một ngày, sáng, chiều, mỗi con trưởng thành tiêu thụ 2 đến 3 kg thức ăn một ngày. Phòng bệnh, tiêm vaccine đầy đủ, vệ sinh chuồng trại thường xuyên. Dùng lá khổ sâm, ổi hoặc thuốc tẩy giun định kỳ để phòng bệnh tiêu hóa. Quản lý sinh sản, heo cái mang thai 114 đến 115 ngày, cần nuôi riêng và bổ sung dinh dưỡng giai đoạn cuối thai kỳ. 4. Lợi nhuận kinh tế, thời gian nuôi, heo rừng lai đạt trọng lượng xuất bán 30 đến 40 kg, sau 8 đến 12 tháng, tùy mô hình. Giá bán, heo giống, 200.000 đến 300.000 đồng, 1 kg. Heo thịt, 130.000 đến 150.000 đồng, 1 kg hơi, cao gấp 2 đến 2,5 lần heo nhà. Lợi nhuận, với đàn 10 con, 2 đực, 8 cái, sau 1 năm, heo nái sinh 80 đến 100 con. Nuôi đến 30 kg, một con, tổng thu khoảng 360 đến 450 triệu đồng, tính giá 150.000 đồng, 1 kg. Trừ chi phí, giống, thức ăn, chuồng trại, khoảng 150 đến 200 triệu đồng, lợi nhuận đạt 200 đến 250 triệu đồng một năm. Quy mô lớn hơn, 100 đến 200 con, có thể lãi vài trăm triệu đến hơn 1 tỷ đồng một năm, như trang trại của anh Đỗ Mạnh Hùng, Thái Bình, với 400 con, lãi 1,3 tỷ đồng một năm. 5. Lợi ích và thách thức. Lợi ích, đầu ra ổn định, đặc biệt vào dịp lễ, Tết. Tận dụng nguồn lao động nhàn rỗi và phụ phẩm nông nghiệp. Phù hợp với xu hướng tiêu dùng thịt sạch, chất lượng cao. Thách thức, giá giống ban đầu cao, cần vốn đầu tư. Thị trường tiêu thụ có thể biến động, yêu cầu kỹ thuật và kinh nghiệm để đảm bảo chất lượng thịt. Mô hình nuôi heo rừng lai là một hướng đi đầy tiềm năng, mang lại lợi nhuận kinh tế cao nếu được thực hiện đúng kỹ thuật. Người nuôi nên bắt đầu với quy mô nhỏ, học hỏi kinh nghiệm thực tế, sau đó mở rộng dần và kết nối với các chuỗi tiêu thụ để đảm bảo đầu ra. Với sự kiên trì và sáng tạo,
Đây không chỉ là cách thoát nghèo mà còn là cơ hội làm giàu bền vững cho nhiều hộ gia đình. Nếu thấy mô hình này phù hợp, bà con hãy bắt tay ngay vào thực hiện và chia sẻ cho nhiều người cùng biết nhé. Bà con đừng quên bấm like, share và đăng ký kênh Bạn của Nhà Nông để cập nhật những thông tin hữu ích nhất. Xin cảm ơn bà con.